đề của bài pháp thoại hôm nay thì tôi xin nói về 7 cái lợi ích của thiền minh sát. So before we hear this Dhamma talk, I would like to correct one information from the yesterday Dhamma talk. Yesterday Dhamma talk I mentioned that Sakadagami have two more lives. Actually, Sakadagami has one more life. The others are already correct. Thì trước khi bắt đầu bài pháp thoại hôm nay thì xin phép cho tôi được chỉnh lý lại cho cái bài pháp thoại ngày hôm qua. Thì khi mà đề cập tới cái vị thánh thứ hai, tức là Sakadagami, tức là Tứ Đà Hạt, thì là còn có một kiếp nữa thôi, chứ không phải là hai. Tôi xin lỗi. Và các cái thông tin còn lại của cái bài pháp thoại hôm qua thì hoàn toàn chính xác, thì cũng không có vấn đề gì. When the Buddha gave the Dhamma talk about the Tripatthana, he explained how to practice the meditation, what is primary object, and he explained how to do walking meditation, how to observe the daily activities, and he explained what is the benefits of the Vipassana practice. So then he also explained if you try to practice very carefully, even if you are enough knowledge, you can gain the Vipassana benefits within 7 days, and within 2 weeks, 1 month, at least 7 years. Thế thì quý vị thấy là trong cái bài kinh Tứ Niệm xứ mà Đức Phật có chỉ dạy cho chúng ta về thiền vi sát hay là thiền tứ niệm xứ, thì Đức Phật cũng đã nói về cái cách chúng ta ngồi thiền ra làm sao, quan sát các cái đối tượng như thế nào, rồi cách chúng ta đi kinh hành ra làm sao, rồi ngoài ra thì là các cái cách thức mà chúng ta duy trì được chánh niệm tỉnh giác trong các cái hoạt động, trong các cái sinh hoạt hàng ngày, lúc đi, lúc đứng, lúc nằm, lúc ngồi, và trong các cái hoạt động thường nhật khác. Ngài đã chỉ dạy một cách rất là cặn kẽ và chi tiết. Và cũng theo đó, nếu mà chúng ta thực hiện đúng theo lời Đức Phật chỉ dạy, thì giống như là Ngài đã nói rằng là những ai mà đã thực hiện đúng như vậy thì là đều có khả năng đạt tới đạo quả. Thì có thể là trong vòng 7 ngày, 2 tuần, 1 tháng, vân vân, cứ kéo dài như vậy tối đa thì tức là 7 năm. Why the Buddha gave the Dhamma talk about the Tripatthana? Because human beings, we suffer a lot. So our minds, impurity, not pure, from seeing, hearing, every day. So we have that full of lobha, dosa, moha, sins. We wake up. So many different ways. So even though we born in different countries, in Vietnam, Myanmar, so Thailand, India, but their life is the same. So you have their family, you have their work, job, you have their boss, you have their followers. So when we do many daily work, there are many things can occur, and we don't know how to overcome it, and we have a lot of kilesa, impurity in our mind. That's why the Buddha gave this Vipassana, how to clean, how to remove, how to be happy and peaceful in daily life. Thế thì tại sao Đức Phật lại phải dạy chúng ta về Satipatthana, tức là về tứ niệm xứ? Thì vì là Ngài cũng thương tưởng tới chúng sinh chúng ta. Chúng sinh chúng ta là quằn quại trong đau khổ nhiều quá, thì chúng ta
thông qua các cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, thông qua các cái giác quan của mình. Lúc nào tâm của chúng ta nó cũng bị các cái ô nhiễm nó xen vào, bị các cái phiền não nó khống chế, cái tham, cái sân, cái si. Và rồi là không chỉ là những người ở Việt Nam mà rồi ở Myanmar, rồi ở Ấn Độ và bất kỳ nước nào nữa thì là họ cũng đều bị các cái phiền não như thế này. Và rồi trong các cái quan hệ của chúng ta thường ngày, chúng ta trong cái quan hệ đối xử ở trong gia đình, trong xã hội, giữa chủ và thợ, rồi là giữa thầy và trò, vân vân, thì trong các cái mối quan hệ như vậy thì do có các cái phiền não, nên là lúc nào nó cũng nảy sinh các cái vấn đề, và chúng ta luôn luôn là ở trong cái sự đau khổ. Và chính vì cái lẽ đó mà Đức Phật đã chỉ dạy cho chúng ta về tứ niệm xứ, để cho chúng ta biết cách loại bỏ các cái phiền não, các cái ô nhiễm ra khỏi tâm của mình. When I was 20 or 21st, so I was studying the Pali in a monastery in Yangon. So at that time, I didn't know how to apply mindfulness. So even though I studied the teaching of the Buddha, the Sutta Vinaya, but so I was very angry with my teachers, the other people. So I had a very short temper. I can be very upset, yet shouted at others. So because I didn't see my kilesa, I always criticize others. So others weakness, others fault. So since I don't see my kilesa, I saw the others fault, weakness. So I always upset, angry, criticize. So since we have the unhappiness, criticize, of course, always the kilesa in our mind, then we always have to separate. Thế thì quay trở lại cái thời mà tôi còn trẻ, tức là lúc 20, 21 tuổi, thì lúc đó mặc dù là tôi cũng đã học được giáo pháp một thời gian rồi, cũng đã biết giáo pháp một cách tương đối rồi. Thế nhưng chúng ta một điều, tức là tôi cũng không biết cách là để áp dụng chánh niệm trong các cái sinh hoạt, áp dụng chánh niệm trong cái việc thực hành của mình ra làm sao. Thực ra là tâm tính của tôi thì lúc đó nó rất là nóng nảy, rất là nhiều các cái phiền não, và tôi rất là hay sân hận, dễ nổi sân với người này người kia. Thế rồi cái tính của tôi thì lại là hay chỉ trích, hay phê bình người khác, do là cái lỗi lầm của họ, và mình thì lại không có thỏa mãn. Chẳng qua là mình cái lúc đó thì tôi cũng không biết là thấy các cái phiền não nó sanh khởi trong tâm của mình ra làm sao, và do bị chi phối bởi các cái phiền não đó, đâm ra là cộng với lại cái bản tính của tôi là nó lại nóng nảy, đâm ra là nó chỉ trích người này người kia, rồi là tìm cái lỗi của người này người khác, và như vậy là tôi lúc đó là luôn luôn bị các cái phiền não nó chi phối, và khi đã bị phiền não chi phối như vậy thì nó làm cho chúng ta rất là khổ sở. Actually, the Sierra was my cousin. He was the Tipitaka Sierra. He memorized all the Pitakas by heart. But even though Sierra was my cousin, but so I was not very happy. I left his monastery after I studied 5 years. Then I moved to other monastery. Even when I moved to other monastery, I still see the Kilesa anger. Then in 1996, I went to Panida Dhamma to practice Taoichi. Even I was practicing meditation, but the sound is big and noise. They are not very mindful. So one time I opened my eyes and shouted, "You are not very careful, yogi. You are not very mindful, yogi."
Thế thì lúc đó thì là cái vị thầy của tôi là một cái vị xe đo rất là có bị một cái tam tạng đã thông thuộc tam tạng. Thế rồi nhưng mà tôi cũng không có hài lòng với ngài, mặc dù ngài cũng là cái người trong họ hàng của tôi. Thế rồi là sau khi mà ở với ngài 5 năm thì là tôi cũng lại rời bỏ cái tự viện đó để đi một cái nơi khác. Thế rồi đến một cái nơi khác thì dường như là tôi cũng không có hài lòng với cái nơi chốn mới. Và để rồi cuối cùng là đến năm 1996 thì là tôi đến thiền viện Panitarama để hành thiền. Thì thiền viện Panitarama là một cái nơi rất là nổi tiếng để hành thiền và kỷ luật. Thì cái thời gian mới đầu thì cũng là do các cái phiền não đó, đâm ra là tôi cũng không có giữ được những cái bình tĩnh khi mà thấy những cái hành giả trong thiền viện mà không có giữ được chánh niệm ồn ào. Thế rồi có lần thì do thấy hành giả ồn ào quá thì tôi mở mắt ra và cuối cùng là nói ngay với cái hành giả đó là tại sao mà không hành thiền mà lại mất chánh niệm như vậy. Tôi đã nói lớn trong thiền đường, mặc dù lúc đó thì mọi người cũng đang ngồi thiền. After I finished the Vasa, the 4 months retreat, so I started seeing the benefits of practicing. So sometimes I am not very happy with something, but later this unhappiness go with my mind clearly. Sometimes I feel worried someday, but the worriness go away it automatically. So sometimes I was upset, so the upset mind go with my mind clearly. So I thought about myself, oh, I'm not like before. Before when I'm angry, thinking I stay 1 day, 2 days, 3 days, 1 month. Sometimes when I saw the people back, I can be angry. But now I saw the angry mind, upset mind, unhappy mind, sad mind, think about past. Then later my mind automatically clear and happy. So for this is, I thought about this is the benefits of practicing meditation. Thế thì sau 4 tháng thực hành tại cái thiền viện đó thì tôi mới thấy là những cái cơn sân, những cái phiền não, những cái mà mình không có hài lòng, những cái làm cho mình thất vọng thì nó sanh khởi rồi nó qua đi. Thì trước đây nếu mà tôi có cái phiền não như thế này thì là nó giữ ở trong lòng của mình, nó giữ trong tâm của tôi tới 1 ngày, 2 ngày, chứ đôi lúc là có những lúc nó lên tới cả tháng, 2 tháng. Nhưng bây giờ tôi lại thấy mọi thứ dường như là đã khác. Lúc này tôi thấy là nó thay đổi, tôi không còn như trước nữa. Thì những cái mà phiền não nó dần dần đã được nhận ra và nó được loại trừ dần ở trong tâm của mình, và tôi cảm thấy nó được cái sự bình an hơn, nó không còn như trước nữa. When we don't have the mindfulness, then the kilesa cover our mind, and we don't see this. We don't see the truth. Then since we don't see the truth, we always think I am right, I am perfect, my idea is good, others are not good, and we can be upset easily, we can be playing others easily. Then we have the kilesa. Since we have the mindfulness, then the mindfulness covers the kilesa, then we can see the truth more and more. You can see the kilesa more and more. Then the mindfulness can remove the kilesa easily. Then our mind can clear easily. Thế thì quý vị cũng thấy đó, nó chính là cái lợi ích của cái việc thực hành thiền minh sát. Thì mọi người thấy là nếu mà chúng ta trong tâm còn có nhiều các cái phiền não, các cái ô nhiễm, thì nó giống như là các cái đám mây nó che phủ bầu trời, nó không làm cho chúng ta thấy được cái sự thật của các cái hiện tượng. Thế chỉ để rồi khi mà chúng ta quan sát cùng với chánh niệm, chúng ta sẽ dần dần phát hiện ra được các cái phiền não, chúng ta nhận diện ra được nó
phát hiện, chúng ta quan sát, và để rồi là chúng ta loại bỏ được các cái phiền não này. Thì thông qua cái chánh niệm chúng ta loại dần được các cái phiền não. That's why the Buddha said there in Pali, Ekayano ayam bhikkhawe mekho sadhana visuddhiya soga pridivana samadhikamaya yoga dhavanasana athinamaya nyayara adhikamaya nivanasa siddhikriyaya rida sadhara vipaddhana kadami sadhara. In the Pali, the number one benefit is sadhana visuddhiya, to purify the all beings mind. Thì trong một cái đoạn kinh Pali thì có nói đến các cái lợi ích của việc hành thiền vi sát, và cái lợi ích đầu tiên mọi người thấy đó để nó làm tịnh hóa, thanh tịnh hóa chúng sinh. Và thanh tịnh hóa ở đây thì chúng ta hiểu tức là thanh tịnh hóa cái tâm của chúng ta. Đó là cái lợi ích rất là thiết thực của thiền vi sát. Soga pridivana samadhikamaya. The sorrow and lamentation to overcome the sorrow and lamentation. Rồi cái lợi ích thứ hai là gì? Nhờ có cái việc thực hành chúng ta vượt qua tham ưu ở đời, vượt qua các cái tham, các cái ưu phiền trong cuộc sống của chúng ta. Dukkha dhavanasana athinamaya, to overcome the physical mental suffering. Ví dụ là chúng ta vượt qua được các cái chướng ngại, các cái đau khổ trong cuộc sống. Nyayasa adhikamaya, to get the Ariya Magaphala knowledge. Và để chúng ta chứng ngộ chánh trí và thành tựu quả vị niết bàn. Nivanasa siddhikriyaya, to attain to realize Nirvana. Và chúng ta chứng ngộ được đạo quả quả, và cuối cùng là đạt tới cái quả vị niết bàn. Thì đó là những cái lợi ích của thiền tứ niệm xứ. So the Buddha said that Ekayano ayam bhikkhawe mekho. Ekayano is this is the one way to purify our mind. When we say this is the one way, Vipassana is the only way. Vipassana is the one way to purify our mind. Some people do not want to accept it. They said, no, this is the not only way because there are many ways to purify their mind, to overcome the sorrow and limitation. Because they don't understand the meaning of the Vipassana. Of course, the yogi, the other people, they can purify their mind, they can overcome sorrow and limitation for a while, not like Vipassana. For example, when they are angry, they can walk, watch television, and they forgot. But this kind of, at that moment when they forgot, because they have no anger, but when they have the similar situation, the anger came back, the worry came back, the absent mind came back because they tend to overcome this ability by watching, by talking, by doing something, they cannot remove completely. Thế thì quý vị thấy là Đức Phật nói là Ekamago, đây là cái con đường duy nhất để chúng ta thanh tịnh hóa cái bản thân của mình và chúng ta loại trừ được các cái phiền não. Thì khi mà nghe cái câu này thì rất là nhiều người người ta không có muốn chấp nhận, thế mà làm gì là có chuyện là chỉ có một cái con đường duy nhất. Theo người ta thì là sẽ có rất là nhiều cách khác nhau chứ không phải là một. Chẳng hạn như là nếu có nổi sân với ai đó thì chúng ta sẽ quay đi, chúng ta làm cái chuyện khác, chúng ta xem tivi, chúng ta nghe nhạc, hay là chúng ta nói chuyện với ai đó để quên cái người của chúng ta đang giận dữ đó. Thế nhưng nếu mà chúng ta gặp lại cái người đó, hay là chúng ta gặp lại một cái tình huống tương tự như vậy, thì cái vấn đề nó lại xảy ra y chang như thế, không có gì khác. Ở đây chúng ta thấy là những cái phiền não nó vẫn còn tiềm ẩn và chúng ta không thể nào mà chúng ta loại trừ nó được. Thế cho dù là chúng ta có làm gì đi chăng nữa, chúng ta chuyển hướng cái tâm của mình sang những cái đối tượng khác, thì các cái phiền não nó vẫn còn nằm đó, nó chưa có thể loại bỏ ra khỏi tâm của mình. When you are
are in retreat, when you are observing the primary object, so sometimes you thought about first, you are angry with someone, then you are angry, you remember. Then you know that angry, upset, angry, upset. If you look carefully, the angry mind, upset mind, gradually disappear, and gradually go away. So it's depends on the situation. Sometimes there's some situations very strong, then came back, another angry mind. So then you observe it, go away. So if you observe it several times, then you can overcome the anger completely. And if you observe that you see the anger go away very clearly, disappear very clearly, and you will not see those kind of anger, those kind of situation anymore, because you can remove this angry mind by observing. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta ngồi thiền như thế này thì chúng ta sẽ thấy có những cái câu chuyện cũ, cái câu chuyện ngày xưa, những câu chuyện buồn hay là cái câu chuyện giận dữ nó quay trở lại trong tâm của mình, nó làm cho chúng ta giận dữ hay là thất vọng. Thế thì cái nhiệm vụ của chúng ta là phải ghi nhận, chúng ta niệm giận dữ hay là thất vọng. Thì khi mà chúng ta niệm, chúng ta ghi nhận như vậy một cách rất là kiên nhẫn, thì chúng ta sẽ thấy là từ từ những cái cơn giận, những cái sự thất vọng như thế này nó sẽ mờ dần và biến đi. Và rồi cũng có những cái trường hợp nó sẽ quay lại, và nếu nó quay lại thì chúng ta lại tiếp tục, chúng ta ghi nhận, chúng ta quan sát, và cái tiến trình này nó cứ tiếp tục như vậy. Cứ bất kỳ khi nào các cái giận, các cái thất vọng, chán chường, vân vân, và tóm lại là các phiền não nó quay trở lại trung tâm, thì chúng ta cứ ghi nhận, chúng ta quan sát, và để rồi đến một lúc nào đó, khi mà chúng ta đã có một cái sự hiểu biết, khi chúng ta đã vượt qua một cái ngưỡng nào, thì các cái phiền não, các cái câu chuyện cũ như thế nó sẽ không bao giờ nó quay trở lại trong tâm của chúng ta nữa. In order to remove the anger completely, someone must attain anaganship. Then you will not have any anger in the past, in the present, in the future, because anaganship completely remove the anger. I talk about that you can remove the particular anger means you observe this anger when you appear, then you can remove this anger. Of course, if you have the anger, then when you see another situation, then you can be angry again. You have to note again, because the anger is still there. That's why even though we remove the apparent anger, but when we have seen another, then we have to observe. Thế thì ở đây thì quý vị cũng lưu ý, tức là chúng ta đang còn tạm thời để loại bỏ các cái cơn giận, các cái phiền não. Thì quý vị biết rằng là để hoàn toàn chúng ta loại bỏ được các cái giận dữ, các cái sân hận, những cái giận dữ trong quá khứ, những cái giận dữ trong tương lai và các cái giận dữ hiện tại, thì cái người đó phải đạt được quả vị của bậc thánh bất lai, tức là cái bậc thánh thứ ba. Chỉ có đến cái bậc tầng thánh thứ ba thì chúng ta mới hoàn toàn loại bỏ được các cái giận dữ ra khỏi tâm của mình. Thế còn đối với chúng ta ở đây thì chúng ta có thể do có chánh niệm, chúng ta ghi nhận, chúng ta quan sát, chúng ta loại bỏ được các cái giận dữ khi mà nó sanh khởi. Thế rồi, nhưng mà không có nghĩa là nó không còn giận dữ nữa. Thì trong cái tình huống khác, khi mà cơn giận nó sanh khởi, thì chúng ta lại tiếp tục quan sát, do có chánh niệm thì chúng ta loại bỏ được các cái phiền não, các cái giận dữ như thế. When you are in a retreat, you observe the rising, falling, or breathing in, breathing out. When you get the concentration, your mind completely free from thinking, analyzing, angry. You concentrate on the object very well. So at the moment, your mind very calm, very pure, because you are no thinking about the angry, no thinking about the opposite.
upset, no thinking about the body, no itchy, no pain, no other sensation. So you are very concentrated on the object, then you see that only the object, then following and helping mind. You are completely free from the thinking, pure, your mind is very pure, very calm. That's why the Buddha said this is the only way to purify our mind. Then you start seeing the first benefits by practicing carefully. Of course, those kind of scenes depend on our concentration. If you have the very good concentration, you can see moment to moment. You can see the sitting meditation, walking meditation. But if you have the short, the very good concentration, you can see power. Sometimes you can see the impurity mind again. Thế thì quý vị thấy là ở đây chúng ta quan sát cái đối tượng chính là phòng xẹp hoặc là hơi thở. Thì nếu mà chúng ta quan sát duy trì một cách nghiêm mật ở trên các cái đối tượng chính như thế này, và để rồi là chúng ta đạt được một cái xác định rất là tốt, chúng ta có chánh niệm một cách liên tục, không bị thắt đoạn, thì lúc này là chúng ta sẽ thấy là cái tâm của chúng ta nó sẽ trở nên thanh tịnh, nó sẽ trở nên trong sáng, và các cái phiền não nó không có cơ hội để nó len lỏi vào nữa. Lúc này là chúng ta không còn các cái suy nghĩ, không còn có các cái vọng tưởng, vọng tâm, chúng ta không còn bị chi phối bởi buồn phiền, bởi lo lắng, bởi sân hận và bởi bất kỳ lý do nào khác. Tâm của chúng ta nó hoàn toàn an tĩnh, nó hoàn toàn thanh tịnh, và nó an trú ở trên cái đối tượng như vậy. Và chính đó nó là một trong cái lợi ích của việc thực hành thiền tứ niệm xứ. Do việc thực hành như thế, khi mà chúng ta đã đạt được cái sự định và chánh niệm, thì các cái phiền não nó sẽ được loại bỏ, nó sẽ tự động được loại bỏ. Và nếu chúng ta có khả năng áp dụng, không chỉ là khi chúng ta ngồi thiền, rồi chúng ta cần phải áp dụng nó trong khi chúng ta đi kinh hành, các cái tố chất cũng như là phẩm chất của chánh niệm hay là xác định cần phải được duy trì như vậy trong khi chúng ta quan sát, thì các cái phiền não khi mà chúng ta chuyển từ trạng thái tĩnh sang trạng thái động, nó cũng được ngăn ngừa và loại bỏ. Ví dụ là khi chúng ta đi kinh hành, khi chúng ta làm các cái công việc thường nhật khác, thì nó thuần túy là chỉ có một cái tâm ghi nhận, quan sát mà thôi, mà nó không bị ô nhiễm, nó không bị các cái phiền não chen vào đó. Thì chính vì vậy ở đây nó đòi hỏi mỗi chúng ta phải công phu để rồi là chúng ta đạt được chánh niệm cũng như là xác định, để rồi chúng ta có khả năng để loại bỏ các cái phiền não khi chúng ta ngồi thiền cũng như là trong các cái hoạt động sinh hoạt khác. When we practice more and more, then we gain the more concentration, more mindfulness. Then when we have the more concentration, mindfulness, then the kilesa we see, we remove it very quickly. Then our mind purity again. So if we have the more kilesa, we don't have the concentration, mindfulness, of course, our minds very impure, so not pure. So if it is not pure, then we must observe carefully, sitting meditation, walking meditation, daily activities. When we practice more and more, then we can notice seeing, hearing very quickly. So we can notice everything very quickly. Then our mind pure. But it is no concentration mindfulness, of course, when you hear the sound, noise from the school, from the neighbors, from the yogi talking, other things. Your mind goes there. Sometimes you are angry, upset, sometimes you criticize, sometimes you are not very happy, something like that. So, because of our kilesa, when we see those kind of impurity mind, means we need to practice more and more, we need to focus more and more. Thế thì quý vị thấy là nếu mà chúng ta có chánh niệm như thế này, chánh niệm tốt và cái xác định tốt, thì khi cái phiền não nó xâm nhập thì chúng ta phát hiện ra và chúng ta loại bỏ ra ngoài. Và cứ như vậy thì cái tâm của chúng ta nó luôn luôn ở cái
mức độ trong sáng, mức độ thanh tịnh nhất định. Cứ phiền não tới là chúng ta ghi nhận được thông qua khi mà chúng ta đi, khi chúng ta đứng, khi chúng ta nhìn, khi chúng ta nghe, vân vân. Và bất kỳ khi nào quý vị thấy là các cái phiền não nó bắt đầu len lỏi nhiều hơn thì tức là chúng ta cần phải ghi nhận một cách cẩn thận hơn, kỹ càng hơn. Khi chúng ta đi, khi chúng ta ngồi, khi chúng ta sinh hoạt, chúng ta phải luôn luôn ghi nhận một cách kỹ càng và cẩn thận hơn nữa để rồi chúng ta có thể loại bỏ được các cái phiền não đó. Rồi quý vị thấy là khi mà chúng ta có chánh niệm và xác định thì các cái tiếng ồn xung quanh, tiếng ồn từ trường học, tiếng ồn từ các cái xe ở bên ngoài, hay là tiếng ồn do các cái hành giả ở trong thiên đường, thì nếu mà không có chánh niệm thì là chúng ta sẽ rất là khó chịu, chúng ta rất là giận dữ, chúng ta nổi sân vì những cái tiếng ồn đó chúng ta không thích. Lúc này tức là chúng ta đã mất đi chánh niệm, chúng ta không có ghi nhận được, và như vậy là cái phiền não nó có cơ hội để nó thâm nhập vào trong tâm của chúng ta. Thì chính vì vậy là nếu đã phát hiện ra được các cái phiền não đã len lỏi vào thì chúng ta cần phải chánh niệm hơn, ghi nhận tốt hơn đối với tất cả các cái hoạt động. Number 2 and number 3 benefits are Soka Prityavan and Samadhi Kamaya. To overcome the sorrow and limitation. So, of course, sometimes our loved ones pass away, or we lose something, some business, we have the many diseases. So there are many situations we can be worried, so we can be crying. So when we are worried, when we are crying because something we lost, the money or business or our loved ones, so crying a lot. When we practice meditation, Vipassana, we observe our own body, and when we see the right hand person way, then we see clearly, including our body, everything, our loved ones, our properties, business, all are impermanent. No one can control like that. So we can understand, then we can let go, then we can let go of our sorrow and limitation, because we understand that everything, so right and by some way, no one really can control. If we understand that, then we can let go of the sorrow and limitation, then our mind, that's why the Buddha came. In order to overcome the sorrow and limitation, the Vipassana is the only way. Và cái lợi ích thứ hai đó là chúng ta sẽ vượt qua được tham ưu. Thì quý vị thấy là chúng ta có những cái công việc, có những cái kinh doanh của mình, rồi là có những lúc thăng trầm, có những lúc chúng ta bị thất bại, chúng ta bị thua lỗ, chúng ta bị phá sản, thế rồi là chúng ta mất đi người thân, cũng là một cái trường hợp khác. Thì với những cái sự mất mát, với những cái sự thất bát do làm ăn như vậy, thì đa số chúng ta cảm thấy buồn phiền, cảm thấy lo âu, cảm thấy thất vọng. Thế nhưng nếu mà chúng ta biết tới thiền tứ niệm xứ, chúng ta biết cách quan sát thân tâm của mình, thế để rồi quý vị thấy là tất cả các cái tiến trình này nó đều luôn sinh diệt, nó sanh khởi rồi nó diệt đi, không có một cái gì nó thường hằng cả. Và rồi chúng ta cũng hiểu ra rằng của cải chúng ta làm ra đấy rồi nó cũng có lúc rồi nó mất đi, nó cũng không có thể ở lại với chúng ta. Rồi người thân chúng ta cũng vậy, đến lúc nào đó là chúng ta cũng phải chia tay với người thân của mình, sớm hay muộn. Của cải chúng ta thì cũng vô thường, lúc có lúc không. Và hiểu được điều đó thì là chúng ta sẽ có một cái thái độ giảm đi. Chúng ta không có dính mắc vào đối với của cải hay đối với người thân, những cái người của chúng ta thương yêu. Chúng ta hiểu rằng là mọi thứ nó đều là vô thường. Thì lúc này là chúng ta đã vượt
qua được những cái sầu bi, những cái khổ cho cuộc sống, cho làm ăn đem lại. Thì chính vì vậy mà hành thiền minh sát thì có một cái lợi ích tiếp theo, đó là giúp chúng ta vượt qua được những cái khổ đau, những cái sầu bi của cuộc sống. Then number four, the five benefits are dukkha, dominance, and atthanga. In order to adopt the physical mental suffering, the Vipassana is the only way to overcome, to adopt the physical mental suffering. But because, so in our life, some people they are very success for their business, for their movie, for their official. Some people they are very, very success. Even though they are success, but they can be losing in any way. When we lose our success, so the business or power, the other thing, then we can be suffering both physically, mentally, a lot. Sometimes when we have the disease, sometimes when our loved ones lost. So there are many occasions we can have the physical, mental suffering. So sometimes we suffer a lot. Even we cannot talk, we cannot walk, have to lie down on the bed because we suffer a lot because of something lost or something we wish cannot happen. Và cái lợi ích thứ ba đó là nó giúp cho chúng ta vượt qua được các cái khổ đau trên thân và tâm của chúng ta. Thì mọi người biết là có những người trong cuộc sống, trong sự nghiệp của họ đạt được những cái thành công trong sự nghiệp, thành công có đạt được về danh tiếng, danh vọng, tiền tài, vân vân. Thế rồi đến một lúc nào đó, những cái thứ đó nó không còn nữa. Thì lúc này người ta cảm thấy nó rất là đau khổ, thậm chí là không ăn, không ngủ được. Chúng ta thấy là có những người mà do bị phá sản, người ta còn nằm yên chỗ, hoặc là người ta nhảy lầu từ từ. Và những cái điều không hay như vậy khi mà xảy ra thì người ta không biết cái cách như thế nào, không biết cách để xử lý nó ra làm sao. Thì chính vì vậy khi mà chúng ta có được cái thái độ, có được cái chánh niệm và sức định thì là chúng ta sẽ có khả năng hiểu và vượt qua được các cái trường hợp như thế này. Thì ở đây tức là cái trường hợp thứ ba, tức là chúng ta vượt qua được khổ trên tâm và khổ trên thân. Và đây cũng là cái cách duy nhất mà Đức Phật nói là thông qua tứ niệm xứ để chúng ta vượt qua được các cái khổ đau của tâm và thân. When we have very good concentration mindfulness, even we suffer a lot. For example, when we have the cancer, when we have the other disease in our body, so we suffering a lot, pain a lot. So when we feel suffering, pain a lot in our body, also mentally we feel a lot. So when we have the enough concentration mindfulness, then we can observe it very carefully, very observe the object. Then when we can observe it, and we see the pain less than % away, since we see the pain less than % away, then we feel pain less, sometimes no pain. So even though we have the pain, then we have no complaining. We can observe the pain, we can overcome. Then since we overcome, we have the no physical mental suffering. Thế thì quý vị cũng thấy là có những cái người ta bị những cái căn bệnh kinh niên, những cái căn bệnh mà nó gây ra rất là đau đớn trên thân, bệnh ung thư, vân vân. Thì do những cái căn bệnh trên thân như thế này thì nó làm chúng ta rất là đau khổ.
tâm của chúng ta nó cũng bị phiền não, buồn phiền. Thế nhưng nếu mà chúng ta học cái cách quan sát được các cái tiến trình tâm thần này, đặc biệt là chúng ta biết cách quan sát về những cái đau, những cái thuộc về cảm thọ, thì khi chúng ta quan sát những cái đau thì chúng ta sẽ thấy được ra cái diễn tiến của nó, cái sự thay đổi của nó. Cái đau đó nó có thể giảm đi, nó có thể mờ đi, và rồi có những cái lúc mà chúng ta cảm thấy nó không còn đau nữa, không còn đau nữa thì chúng ta cảm thấy nó dễ chịu hơn. Thế cho dù là cái cơn đau nó có tăng lên đi chăng nữa thì chúng ta cũng có biết cách làm quen, chúng ta biết cách quan sát đối với cơn đau. Chúng ta không còn phàn nàn, chúng ta không còn tự cằn nhằn đối với mình nữa, thì lúc này là chúng ta đã biết cách quan sát, có trách nhiệm, chúng ta biết cách ghi nhận đối với các cái cảm thọ này. Thì chính vì vậy là do cái việc mà thực hành thiền tứ niệm xứ, do có cái trách nhiệm, do có cái xác định và chúng ta biết cách quan sát các cái cảm thọ, và như vậy là chúng ta vượt qua được các cái đau khổ ở trên thân và tâm của mình. So I would like to tell you about the one Vietnamese American man's story when he suffered with the liver cancer, how he overcame with pain by observing the pain. Tôi xin chia sẻ với quý vị một cái thiền sinh người Việt, tức là người Mỹ gốc Việt, tức là Việt kiều Mỹ. Thì cái người này bị cái căn bệnh là ung thư gan. Thì ở đây là cái người đó đã biết cách quan sát các cái tiến trình này để rồi vượt qua nó ra làm sao. So after he practiced Vipassana meditation, then he ordained as a monk in Myanmar. So he has wife and no children. So unfortunately, after he ordained about 4 years or 5 years later, so he had liver cancer, and he go back to the United States. The doctor said he cannot survive more than 6 months. So when I was in the United States, I also visited his room. So he observed he suffered a lot with the pain, but he observed his pain. Even the U.S. government wanted to bring him to the hospital to give the oxygen or to give the pain relief with the machine, but he said he doesn't want to go to the hospital. He will stay there at DMC. Until last minute, he observed his very, very strong pain. He can overcome any kind of physical, mental suffering. Thế thì cái người thiền sinh này có gia đình, có người vợ, nhưng mà hai người không có con. Và cái người thiền sinh đó tới Viếng và xuất gia trở thành một cái vị cư sĩ Nam Tông. Và sau đó thì cái vị sư này ở lại Miến hành thiền 4 hay là 5 năm gì đó, và phát hiện ra là mình bị cái căn bệnh ung thư gan. Và rồi lúc này là cái vị sư đó phải quay trở về Mỹ. Thế thì khi mà quay trở về Mỹ tới khám thì bác sĩ mới nói là với cái trường hợp như thế này thì cũng muộn rồi, nó trễ rồi, nó đã là cái di căn rồi, và cái thời gian mà để cho cái vị sư này sống thì cũng chỉ tính khoảng tháng, tức là khoảng 6 tháng nữa thôi. Thì khi biết được cái tình trạng như vậy thì vị sư cũng ở lại cái chỗ thiền viện của mình để tiếp tục là quan sát cái căn bệnh, quan sát về cái đau. Và cái lúc đó thì tôi cũng có dịp qua thăm Mỹ và tôi có tới thăm vị sư. Thì lúc này tôi thấy là cái vị sư đó cũng đã hết sức cố gắng liên tục quan sát với những cái cảm thọ, cái đau, cái giằng xé ở trên thân của mình. Mặc dù là lúc này là do có đóng bảo hiểm, tức là do có cái bảo hiểm của nhà nước, bây giờ vị sư đó là hoàn toàn có các cái điều kiện để được lưu trú trong bệnh viện cũng như là hưởng cái sự trợ giúp của chính phủ về mặt y tế.
Thế nhưng mà đứng trước cái tình hình như thế này thì vị đó quyết định không có vào bệnh viện mà ở lại cái ngôi chùa của mình để mà quan sát đối với cái đau. Và mặc dù là có những cái đau giằng xé như vậy nhưng mà vị đó cũng đã cho có những cái thời gian tu tập tốt, nên là đã quan sát được cái cảm thọ có nhiều lúc trở nên rất là khốc liệt trên cả tâm và thân của mình. As you can see, when we have our mindfulness concentration, then we can apply the mindfulness every day, not only here, in your daily life. Then when we can apply the mindfulness, you will be happy, your family will be happy, because since we have the mindfulness, then we can see our kilesa, then we can know that we can forgive others' mistakes. So practicing mindfulness is very useful in our daily life, for the whole our life. And when we have the sorrow limitation for something, then we can overcome it. When we have the physical mental suffering, when we have the pain, even the last our last minute, we have the very serious disease. When we have the mindfulness, and we can apply it, we can overcome it. Even the son of the monk, when they have the very serious disease, at the time of the Buddha, they observe it, then because they pass away, someone they take an action. Even they in the until last minute, the benefits of practicing Vipassana. So that's why the Buddha taught this Vipassana for all beings. If we really follow practice, if we can apply the mindfulness, then practicing mindfulness is very helpful for your life, for your family, for your country. So you overcome all the suffering, sad. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta thực hành chánh niệm ở đây, chúng ta thực hành về định sát ở đây thì không có nghĩa là chúng ta chỉ thực hành ở tại cái ngôi tự viện này mà thôi. Và cái việc thực hành của chúng ta là nó cần phải được mở rộng, nó cần phải áp dụng ngay kể cả khi mà chúng ta quay trở về nhà, trong tất cả các cái hoạt động, trong các cái sinh hoạt ở trong gia đình, trong xã hội, thì chúng ta đều biết cách quan sát, có chánh niệm để rồi chúng ta nhận diện ra được các cái phiền não của mình, rồi là có khả năng chúng ta loại bỏ được các cái phiền não đó. Và khi chúng ta đã làm được như vậy thì cái con người của chúng ta nó sẽ trở thành một cái con người dễ chịu hơn, chúng ta trở thành một cái người đáng yêu hơn, dễ tha thứ hơn, và cái cuộc sống của chúng ta nó sẽ hòa hợp hơn ở trong gia đình, trong xã hội và trong cả cái cộng đồng lớn của chúng ta, trong cái mối quan hệ giữa người với con người và giữa con người với xã hội. Và quý vị thấy là với cái việc thực hành như thế này thì là nó sẽ đi theo chúng ta trong suốt quãng đường từ nay cho tới khi mà chúng ta nhắm mắt xuôi tay. Bất kể lúc nào chúng ta đều có thể áp dụng chánh niệm, chúng ta đều có thể áp dụng thiền tứ niệm xứ, và kể cả khi mà chúng ta có những căn bệnh chúng ta cũng đều có thể quan sát. Quý vị cũng biết rằng là vào thời Đức Phật thì cũng có rất nhiều các cái vị tỳ kheo bị những cái căn bệnh trầm kha, nó giằng xé cả tâm thân. Thế nhưng mà các vị đó do các cái năng lực về quan sát, quán chiếu cho đến những cái giây phút cuối cùng, và trước khi các ngài từ bỏ xác thân này thì các ngài đã đạt được tới cái quả vị cuối cùng A La Hán. Thì chính vì cái lý do như vậy chúng ta thấy là những cái lợi ích rất là thiết thực và lớn lao đối với mỗi thiền sinh chúng ta. Khi chúng ta thực hành như thế này thì nó không chỉ là đem lại cho lợi ích của bản thân mình, dĩ nhiên cái điều đó là rõ ràng rồi, mà nó còn ảnh hưởng tới gia đình, tới xã hội và cả cộng đồng. If you have the disease, if you have the problem, you take the medicine, see the doctor, of course you can overcome. For if you don't take the medicine, you can see the suffering back. So this mindfulness is, when we take it, when we apply it, we can see the benefits forever. Every moment, everywhere, every moment, every day. So our mind, since we
observe our mind, then when we can observe our mind, then we see the kilesa, then we see the nature of anatta, then we improve our seeing the nature of anatta, our knowledge better and better. Then our kilesa less and less. So since our kilesa less and less, our seeing the nature of anatta better and better means our inside knowledge is more mature and mature. Then we can apply easily every day. There will be more useful. That's why practice make perfect. When we practice more and more, we see the more benefits of Vipassana practice. So that's why, so even though you practice 10 days, but Vipassana is we need to practice everywhere. Even when you go home, and you can practice applying your mindfulness, then you will see that this benefits for the whole our life. Thế thì quý vị biết rằng là khi mà chúng ta cái thân này nó bị bệnh thì chúng ta phải chữa trị nó bằng thuốc thang, cái điều đó là dĩ nhiên rồi. Nhưng mà chúng ta cũng chỉ có thể chữa trị nó chốc một lát hoặc thôi, tức là nó chỉ mang cái tính chất tạm thời. Thế nhưng khi mà chúng ta cái tâm này nó bệnh thì chúng ta phải chữa trị nó như thế nào? Thì cái cách ở đây là chúng ta phải quan sát mà thôi. Để chúng ta quan sát với cái chánh niệm, với cái sức định của mình, thì để rồi là chúng ta dần dần nhận ra được những cái phiền não, chúng ta thấy được cái sự thay đổi, chúng ta thấy được cái bản chất vô thường của các hiện tượng. Và để tiến tới một cái mức mà rồi chúng ta quan sát được tất kể cả các cái tiến trình trong thân và tâm của chúng ta dưới cái góc nhìn của tam tướng, vô thường, khổ, vô ngã. Và khi chúng ta đã đạt tới được cái mức như thế này thì chúng ta có khả năng nhận diện và loại trừ được các cái phiền não. Chúng ta không còn bị dính mắc vào các cái xác thân này. Chúng ta có khả năng loại trừ được bất kể cái phiền não và cái ô nhiễm nào khi mà nó xâm nhập vào trong tâm của chúng ta. Và với cái cách làm như vậy thì quý vị thấy là không chỉ là chúng ta áp dụng ở một cái nơi mà chúng ta tới tu tập khóa tu, mà nó đảm bảo là chúng ta áp dụng ở mọi nơi, mọi lúc, bất kể khi nào, từ giờ cho tới đến khi mà chúng ta nhắm mắt, và chúng ta phải liên tục chúng ta áp dụng như vậy. Và đây là những cái lợi ích rất là thiết thực của thiền minh sát. Nó không chỉ là lợi ích cho cá nhân mà nó còn lợi ích cho rất nhiều người khác xung quanh chúng ta. The number 6 and 7 benefits are Nyayasa Adinamaya, Nibbana Siddhikriya. Then where our insight knowledge higher and higher, then we gain the Riya Magga Phala Jnana. So firstly, Sodapati, Magga Phala Jnana, Sagaragami, Nagami, Magga Phala Jnana. Then we gain the Nibbana. Và cái lợi ích tiếp theo nữa ở đây tức là sẽ giúp cho chúng ta thành tựu được chánh trí, đạt được đạo quả và niết bàn. Nếu mà chúng ta tiếp tục duy trì cái việc thực hành của mình thì khi mà các cái tuệ minh sát đó đã được viên mãn thì lúc này chúng ta sẽ đạt được các cái tầng thánh thứ nhất, thứ nhì, thứ ba, thứ tư, và tương đương với lại thánh nhập lưu, cái vị nhất lai, bất lai và cái vị a la hán. Và rồi là cuối cùng là chúng ta đạt được cái quả vị niết bàn. So when you become Sotapan, Sagaraka, Naganyana, of course, you can remove some of the kilesas permanently according to their level. Only the Arahanta can remove all the kilesas completely. Và dĩ nhiên là đối với từng cái tầng thánh một, ví dụ như là cái vị nhập lưu là chúng ta đã xóa bỏ đi một số các cái phiền não vĩnh viễn, thế nhưng mà vẫn còn giữ sót các cái phiền não mà cần phải được loại trừ. Và chỉ để cuối cùng khi chúng ta đạt tới quả vị a la hán thì toàn bộ các cái phiền não nó mới được tận diệt và tẩy sạch trong tâm chúng ta. So when we practice Vipassana, then when we gain the concentration mindfulness,
we see that our mind pure. When we gain the inside knowledge, then we see our mind become more pure, because with the inside knowledge we can know the seeing, hearing, smelling, tasting, touching, so more and more better and better. So we see the more benefits. Now when we gain the Riya Magapalanyana Nibbana, of course we can remove the klesa permanently according to their levels. So means we have the different meditation benefits. When we get the meditation happiness, then we can see the pure mind. Or when we get the inside knowledge, we can observe, seeing, hearing, we can see our mind, pure and pure, we see the Nisa Dukkha Anatta, better and better. So when we get there, this is the most best benefits we gain. Thế thì quý vị cũng thấy là ở đây cái việc lợi ích của chúng ta nó cũng sẽ được chia ra những cái cấp độ khác nhau. Thì do cái việc mà chúng ta thực hành duy trì chánh niệm cũng như là thiết lập định của mình, thì là chúng ta sẽ nhận diện và rồi dần dần chúng ta loại trừ được các cái phiền não. Tuy nhiên là cái việc mà chúng ta loại trừ ở đây là nó có tính chất tạm thời thôi, và nó có tính chất là trong các cái sát na, trong cái khoảnh khắc một. Nếu mà chúng ta duy trì được chánh niệm và xác định thì chúng ta sẽ loại trừ được các cái phiền não như vậy. Và để rồi nếu mà chúng ta đạt tới các cái tầng tuệ hay là ở những cái mức độ định sâu sắc hơn, thì lúc này là chúng ta sẽ thấy là tâm mình nó ngày càng trở nên trong sáng, rõ ràng hơn. Khi mà chúng ta tiếp xúc lục căn với lục trần thì là chúng ta luôn luôn là biết cách quan sát và loại trừ được các cái phiền não khi mà chúng xâm nhập. Để rồi khi chúng ta đạt được đối với các cái tầng thánh, thì lúc này là các cái phiền não đó nó mới tương ứng được diệt bỏ một cách vĩnh viễn. Và như vậy là chúng ta thấy nó tùy thuộc vào mức độ tu tập, nó tùy thuộc vào các cái cấp độ mà thiền sinh đạt được do việc thiết lập chánh niệm và xác định của mình. For me, when I see the kilesa, so I always thought or decided to practice more harder, so to be much better person, much better monk. That's why since I started practice meditation, I really see the meditation benefits. That's why for me, from my heart, I really highly appreciate for the Buddha, his teaching, the Sangha, because I feel after I know how to practice meditation, after I know how to remove the kilesa by applying the mindfulness, so I feel so really fortunate, really lucky to be a monk, or really lucky to be seeing the Buddha sadhana. So that's why, for the way I teach to others, I really teach from my heart to understand how to practice, to see the benefits. That's why, so today you see the 7 benefits. These 7 benefits are really good for our life, for the next life. That's why, if you see the little bit, please practice more to see the benefits. If you don't see the benefits, please practice to see. So finally you will see. That's why I wish all yogis to see the higher meditation, Vipassana benefits. That's all for tonight's talk. Thế thì đối với bản thân tôi thì khi mà tôi thấy cái phiền não của mình thì là tôi lại càng nhiệt tâm hơn trong cái việc mà để loại trừ được các cái phiền não đó. Và rồi do cái việc thực tập của mình thì tôi thấy là càng ngày tôi càng nhận ra được các cái lợi ích của việc thực hành tứ niệm xứ, thấy được những cái lợi ích lớn lao mà tác động tới tâm thần của tôi như thế nào. Và cũng chính từ việc là nhận thấy những cái lợi ích như vậy, nhận thấy những cái giá trị như vậy, thì tôi lại có một cái sự kính trọng, một cái sự biết ơn rất là sâu sắc đối với Đức Phật cũng như là đối với tăng đoàn của ngài. Và
Chính vì vậy, thực ra là tôi cũng mong muốn tất cả các thiền sinh chúng ta ở đây thì thông qua cái bài pháp thoại ngày hôm nay thì quý vị cũng đã nhận thấy được các cái lợi ích của thiền vi sát. Thì rồi là chúng ta, những người mà chưa thấy thì chúng ta sẽ thực hành để thấy được rõ ràng những cái lợi ích như thế này. Và những ai mà đã có được những cái lợi ích như thế này rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục thực hành để thấy cái tác dụng to lớn của nó hơn nữa. Và bản thân tôi khi mà hướng dẫn những cái người thiền sinh thì tôi cũng dạy với cái nhiệt tâm của mình để giúp cho họ có khả năng thấu hiểu được cái giá trị lớn lao của chánh niệm, cái giá trị lớn lao của tứ niệm xứ trong cái công việc